Hôm nay mình tập âm b. B. Bad. Bad. Body. Body. Busy. Busy. Với âm này mình để miệng giống như khi phát âm p, nhưng khác là khi mình phát âm b này thì mình phải dùng kèm thêm thanh quản. B. Job. Job. Club. Club. Verb. Verb. He got a job at a pub. Job. Pub. He got a job at a pub. The word remember is a verb. Remember. Verb. The word remember is a verb. Don't disturb a sleeping bull. Disturb. Bull. Don't disturb a sleeping bull.